cho không khí tưng bừng phấn khởi cán bộ, đảng viên và nhân dân trong huyện cùng cả nước chào mừng Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2025-2030. Được sự nhất trí của huyện ủy, hội đồng dân, ủy ban nhân dân, ủy ban mặt trận tổ quốc huyện An Phượng về việc tổ chức lễ khởi công công trình xây dựng tuyến đường Tây Sông Long đoạn từ đường Vệ Hành Đai 3,5 đến đường Cây Gan Hoài huyện An Phượng.